may quần áo mới cho Puka nha. Ô tô nha. Ô tô khủng long. Con chim. Ô tô giống quả Puka nha. Mình thích quần áo ô tô lắm. Thank you.
kiểu Puka. Puka nhào lộn hả? Ngồi Puka. Im im mẹ xem nào. Chưa xong mà. Nào không đặn được, không đặn được. Rồi, mẹ mặc cho Puka. Puka mặc quần áo mới nữa xem nào. Ngủ qua. À, cái đuôi nữa chứ nhỉ. Rồi, mẹ mặc vào xem, mẹ xem cái đuôi của Puka đến đâu nha. Mặc quần áo mới rồi đi ngủ nhá. Ăn mặc đẹp trai xong đi ngủ.
lại ngậm tay đây ngon lên đấy đó không không được sai không đó không muốn rất là đẹp trai. Ra lên điện múa lên hệ máy nốt nha. Rồi nào. Rồi ra đi nhá. Ta nhìn này thấy chưa? Hệ máy quần áo mới nha. Khủng long này. Ô tô này. Gấu này. Chim bé này. Thích chưa? Các quần áo mới đẹp trai. Không cho thơm hả? Thích không?